Bây giờ đang là tháng 10, thời tiết cũng đã mát mẻ hơn, mùa thu đến, cảnh vật bắt đầu có nhiều sự thay đổi. Và như thường lệ, chúng mình lại có một chuyến đi chơi để tận hưởng cái bầu không khí tuyệt vời này. Xin chào, mình là Uyên. Chào mừng mọi người đã đến với vlog của mình. Nơi tụi mình đến là một bản làng nhỏ mang tên Ít Thái, nằm ở giữa thung lũng ruộng bậc thang, được coi là trái tim của Khao Phạ, thuộc huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Đây là Bơ, con mèo của anh chị chủ homestay. Bơ nhận trách nhiệm trông coi khách mỗi khi anh chị chủ homestay không có mặt. Phần lớn thời gian ở bản, mình chỉ lòng vòng ngắm cảnh và làm quen với mọi người. Ở đây thì lúc mưa lúc tạnh, nhưng bù lại thì không khí luôn mát mẻ và dễ chịu. Con gái mình lúc nào cũng hào hứng ra ngoài và chẳng hề quan tâm đến chuyện mưa nắng. Xíu siêu thích nơi này, một căn nhà gỗ xinh xắn với khoảng sân rộng nhiều cỏ cây hoa lá. Bước vào đâu ạ? Ok. Đây là những người bạn mới của xíu này. Đúng là trẻ con thì dễ thân nhau thật đấy. Mấy đứa này đáng yêu cực, ngày nào cũng hái hoa bắt bướm mà không biết chán. Làm mình nhớ tới một câu của bác Nguyễn Nhật Ánh, rằng trẻ con tìm thấy tất cả ở nơi chẳng có gì, còn người lớn chẳng tìm được gì trong tất cả. Chúng ta còn phải học rất nhiều điều từ những đứa trẻ, phải không? Ruộng bậc thang là một hình ảnh rất đặc trưng của vùng núi Tây Bắc. Vào thời điểm này, mọi thứ hòa trộn với nhau tạo thành một bức tranh đa sắc. Chỗ thì mang màu vàng của lúa chín, chỗ nhuộm sắc xanh của mạ vừa gieo, chỗ thì phản chiếu đất trời tím biếc. Nhìn mọi người cùng nhau làm việc, tám đôi ba câu chuyện. Tuy mình cũng chẳng hiểu mọi người nói gì, nhưng khi nhìn thấy giọt mồ hôi hòa lẫn trong nụ cười, mình lại thấy yêu mến con người nơi đây hơn. Nhìn từ trên cao, dòng suối chảy dài, xanh mát, ôm trọn lấy bản làng. Cũng chính dòng suối này vẫn luôn gắn bó và đồng hành với cuộc sống con người nơi đây. Việc đầu tiên mình làm mỗi ngày sau khi ngủ dậy là ra đây ngồi, thả chân xuống dòng chảy mát lạnh và nghe tiếng nước rì rào, giúp đầu óc mình thư giãn hơn. Ngày xưa, trước nhà mình cũng có một con suối nhỏ chảy qua. Niềm vui của mình ngày ấy cũng chỉ quanh quẩn như lội nước, bắt cua, bắt cá. Giờ mình cũng thấy rất vui khi tuổi thơ con gái mình cũng được thoải mái đùa nghịch bên những con suối như thế này. Mình thì thường hay đi du lịch trái mùa để có thể tận hưởng được sự yên tĩnh và nhịp sống chậm rãi của con người nơi đây.
Bản làng yên bình với bản sắc riêng, mọi thứ vẫn giữ được nét mộc mạc, hoang sơ của núi rừng. Khao Phạ với mình mùa nào cũng đẹp. Chuyến đi này đã để lại cho mình nhiều kỷ niệm, nhiều cảm xúc mà đã lâu lắm rồi mình chưa có được. Một chuyến đi chữa lành đúng nghĩa. Vẫn còn nhiều thứ xinh đẹp của Khao Phạ mà mình muốn kể lắm, nhưng phải đến tận nơi, tự mắt mình nhìn thấy mới có thể cảm nhận hết được. Nếu có cơ hội, bạn hãy thử đến đây một lần nhé. Cuộc vui nào, hành trình nào rồi cũng đến ngày kết thúc. Tạm biệt Khao Phạ, một ngày nào đó chúng mình nhất định sẽ quay trở lại. Lâu rồi mới có một chuyến đi mà khi về vẫn còn làm mình lưu luyến đến vậy. Sau mỗi lần đi chơi xa, mình luôn để trống một ngày trước khi quay trở lại với công việc. Với mình thì ngày nghỉ này rất cần thiết để giúp mình tái hòa nhịp lại với cuộc sống thành thị sau chuỗi ngày sống chậm. Hết thời gian mơ mộng rồi, trở về với thực tế thôi nào. Thường thì mình sẽ dành ngày này để bắt tay vào dọn dẹp lại nhà cửa và lên kế hoạch cho dự án sắp tới. Mình làm việc ở nhà mà, nhà cửa mà bừa bộn thì khó chịu lắm. Mọi thứ gọn gàng sạch sẽ giúp mình bắt đầu vào công việc dễ hơn. Chắc cũng phải 4 năm từ ngày mình làm bếp rồi đấy nhở. Đề can mình dán sàn và bếp cũng có vài chỗ bị bong mất rồi. Mình cũng đang phân vân việc mua đề can để dán lại chỗ bị bong, hay là nhân dịp này làm mới và sửa sang lại bếp luôn. Thực ra bếp nhà mình cũng nhỏ nên có sửa thì cũng không sửa nhiều đâu. Mình sẽ bàn bạc lại với chồng rồi quyết định sau vậy. Mấy ngày nay không nấu cơm nên cái tủ lạnh cũng bừa bộn ghê. Mình tranh thủ lau dọn và lên thực đơn cho cả tuần luôn. Thức ăn mình sẽ sơ chế sạch sẽ, chia thành từng phần nhỏ vừa với từng bữa. Đến lúc nấu thì vừa tiện vừa nhanh, vì không phải hôm nào mình cũng có thời gian để đi mua đồ.
cuối tuần hoặc thi thoảng nổi hứng thì cả nhà mình sẽ đi chợ và nấu ăn cùng với nhau. Mọi người có hứng thú nếu mình làm một vlog chia sẻ cách sơ chế và lưu trữ đồ ăn trong tủ lạnh không? Hãy để lại bình luận phía bên dưới cho mình biết với nha. Cuối cùng mọi thứ đã gọn gàng theo đúng ý mình rồi đấy. Mình đã sẵn sàng quay trở lại với công việc rồi đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chiếc vlog này của mình. Hy vọng bạn đã có những giây phút thư giãn. Hẹn gặp lại bạn ở những video sau. Bye bye!